Good morning, everyone. Chào quý vị. Let's see. We have some. I was looking for some the schedule for Dharma assemblies. I thought there would be a one-yin Dharma assemblies sometimes this month, maybe next month, and I'm not sure. But we couldn't find it online. We should publish a schedule of the Dharma assemblies online so that people know and plan and know so that they can plan to come and participate. Thầy đơn hồi nãy thầy kiếm cái chương trình cái thời khóa biểu của mấy cái pháp hội của chùa và kiếm ra, té ra không ngờ là mấy người ta không có để lên không đăng lên cái màn đây, phải đăng màn cho người ta biết, người ta sẽ soạn để mà tới tham dự. Đừng kiếm biết là chừng nào có pháp hội Quan Âm, hình như tháng này hoặc tháng sau thì vậy. Publish it quickly because we also have this week is we have a couple of things this week. Tuần này thông báo quý vị biết là có hai cái công chuyện. First of all, the Sri Lankan bhikshu is coming on the evening of the 10th. Thứ nhất là thầy Tích Lan đến với chùa. We finalized the paperwork, so he's coming from Sri Lanka to learn Mahayana and cultivate with us. Đây một vị thầy Tích Lan đầu tiên mà được người khác giới thiệu tới, một cái vị hòa thượng khác, người Tích Lan giới thiệu tới để mà học với tu cái pháp Đại Thừa với chúng ta. I think if anything at all, there's more and more interest on Mahayana because people are like to study Mahayana. Như càng ngày càng có nhiều cái sự hưởng ứng, hâm mộ về cái pháp Đại Thừa. Tại vì bây giờ chúng ta càng ngày càng giảng thêm pháp Đại Thừa, người ta nghe, người ta thích. It turns out that this monk here was referred to us from a senior monk who listened to the Mahayana we practice, and he liked it. That's why he said he'd like to refer his younger monks to come from Sri Lanka to learn and practice. Đây là tại 1-2 năm trước đi Hoàng Pháp thì có một cái vị hòa thượng người Tích Lan, ngài nghe được thì ngài thích, ngài rất thích, ngài nói là để tôi giới thiệu cho những cái thầy trẻ người Tích Lan tới để học cái pháp Đại Thừa này. Thành ra tốn hơn 1 năm trời làm giấy tờ mới xong. So it took us about over a year's worth of paperwork to take care of the processing, because it's very difficult for Southeast Asian nationals to come here to the U.S. Tốn hơn 1 năm trời để làm giấy tờ, tại vì quý vị biết không, bên người Á Châu Đông Nam Á đó, người ta muốn vào cái xứ Mỹ rất là khó. So because there have been many restrictions, it seems like a lot of Asians come here for a visit, they don't leave. That's why the U.S. government restricts their entry quite a bit. Tại rất nhiều người Á Châu tới đây viếng thăm nước Mỹ, xong họ không muốn bỏ đi, họ ở lại. Thành ra chính phủ Mỹ người ta hạn chế cái người vào lắm. So for this monk here is finally arriving on the evening of the 10th, that's Wednesday. Thành tối thứ Tư lúc 10 giờ tối khi vị thầy Tích Lan sẽ đến phi trường.
So we plan to have a welcome group. I will be there myself to welcome him to LAX. We'll be at LAX to welcome him and bring him back to the temple. Thành ra thầy sẽ hướng dẫn một cái nhóm, nếu ai muốn tham dự mời quý vị tới tham dự. So any of you would like to go to the airport on the evening of the 10th to welcome that monk, please let us know. Ai muốn tham dự nói cho chúng tôi biết để mà ra phi trường đón vị thầy đó buổi tối. Okay? 9 giờ tối máy bay sẽ đến. I think around 10 p.m., right? He'll be arriving. It's a good thing because we are also on the same day, earlier during the day, we also have a leave home ceremony for Tám here. Rồi trong buổi sáng ngày đó, ngày số 10 đó, ngày thứ 10 đó sẽ có một cái lễ xuất gia cho ông Tám này. He's living a home life, and so all of a sudden we're going to have a lot of left home people here at the temple. Bỗng nhiên bây giờ có rất nhiều người xuất gia trong chùa, so now we can concentrate on our cultivation. Thành chủ trương thầy là muốn nhấn mạnh cái chuyện tu hành. We want to cultivate because you can talk all you want, but what really matters is what you your samadhi power and your purity. Thành nói gì nói, nhưng điều quan trọng cuối cùng cũng là cái định lực với lại cái thanh tịnh của cái chỗ tu hành. So I'm very pleased that we have the Venerable Vanaratana coming and Tam becoming a love home person. Thầy rất là hoan hỷ khi được gặp tỳ kheo người Tích Lan tới chùa chúng ta, và ông Tám thành người xuất gia. It means that we have to work very hard because with these many people, I hope to be able to spend more time to train them, so that we can you can benefit more from their knowledge and their skills. Gặp nhiều người như vậy thầy mừng lắm, tại vì thầy có cơ hội sẽ bỏ nhiều sức ra, thì giờ ra hơn để mà huấn luyện cho họ, để cho cái đời sau. As this has always been my intention is for years now I've been waiting for the opportunity to train the next generation. Thầy đã kiên nhẫn đợi nhiều năm rồi để chọn người để mà huấn luyện, tạo cái thứ nhất là tạo cái môi trường để huấn luyện. First of all, you need an environment, and then you need to have the people who believe in ideals and wish to cultivate. Có môi trường rồi, cái chùa này cái chùa rất là tốt để mà tu hành, mà tại vì nó khuất. This temple is perfect for cultivation because it's not very visible. It's kind of hidden, so we don't draw a lot of attention. Lúc mà tu hành mình không muốn mình muốn một cái nhóm nhỏ thôi để bớt cái sự để nó an tịnh hơn. We want a smaller group because we want to don't have a lot of chaos, a lot of disruptions. Rồi xong rồi có chỗ rồi, có môi trường rồi, thì đợi cái duyên tới để mà người ta tới để mà tu. And now you need next the people who believe in ideals and wish to cultivate. Họ tin vào cái lý tưởng tu hành để mà tới tu. So that we're shifting gears and go
into a more cultivation mode for the next year or so. Thành ra chùa chúng ta sẽ bắt đầu chuyển hướng một tí. Nội trong 1 năm nữa sẽ tu hành gắt gao hơn một tí. Okay. I wish the monks who stay here, the people who stay here, who wish to cultivate, they have more time to cultivate more vigorously. Hy vọng những cái người xuất gia này họ phát tâm, họ tu hành gắt gao hơn một tí. Okay, and after that, then I will probably prepare them to full ordination next year. Thì như vậy thì chắc năm sau sẽ cho họ đi thọ tỳ kheo giới, so that we can then branch out. Next year probably we'll send Xiển Chia here to go to Taiwan for to study precepts. Thành ra hàng như sang năm khoảng chừng tháng 9, around September, August, September, there should be an ordination somewhere in Taiwan. Tháng 8, tháng 9 sang năm chắc sẽ có cái lễ, cái đại giới đàn bên Đài Loan chỗ nào đó, thì thầy sẽ gửi thầy hiền giới đi qua bên kia thọ tỳ kheo. So Xiển Chia here will go to Taiwan next year around September, August. 怎么样？有问题吗？ Oh, she says, turn off the lights. Teacher English, 小姐说 turn off lights. OK. 好，谢谢。sang năm là sẽ gửi thầy hiền giới đi thọ đại giới, xong rồi ông sẽ thầy gửi hiền giới đi vào cái chùa dạy giới luật bên Đài Loan đó, học khoảng 1 năm tới 2 năm. So next year we plan to send Xiển Chia to receive full ordination in Taiwan somewhere, and then send him to precept school in Taiwan for a year to 2 years. Okay, and so until then, he's supposed to spend more time learning Chinese so that he's proficient in Chinese when he gets to Taiwan. Thành từ đây tới đó, thì hy vọng quý vị sẽ giúp. So please come help him learn Chinese. Speak Chinese to him now. Don't speak English to him. Okay, tại người nào nói tiếng Hoa được, please speak Chinese to him. Người nào tiếng Hoa được, yêu cầu quý vị nói tiếng Hoa với ông á, nói tiếng con thoại với ông ấy, để cho ông tập nói tiếng Hoa cho nó quen. Để sang năm qua anh kia khỏi bỡ ngỡ. Okay, and that's the one. And then Tam here, I will put him on a accelerator program. Còn ông Tám này tuần sau sẽ gọi là thầy hiền trì. Tam here is our Dharma name next week. Xin chi san 会有一个出家的仪式，他会出家。星期三听得懂吗？Explain to her. Someone explain to her. Okay. Thứ tư này có lễ xuất gia.请他过来参加，好不好？ông Tám này là xuất gia thì thầy sẽ cho một cái chương trình nó lẻ hơn một tí, tại ông Tám lớn tuổi rồi. Tám is a little bit older, so I put him on accelerator program. I will allow him to skip some things. I will teach him the fundamentals myself, of the precepts myself. Thầy sẽ cho ông Tám, là tại ông lớn tuổi hơn, với yếu hơn, thành thầy muốn cho ông Tám thọ tỳ kheo, thọ cụ túc giới sớm hơn một tí, và sẽ dạy ông bỏ trên cái chương trình nó lẹ, huấn luyện nó lẹ hơn một tí. I will put him on an accelerator program because I will keep him very busy. He's actually, I'm very pleased with him because on the past 6 months, he has progressed tremendously. Tại vì quý vị biết không, ông này giống như hoa mới nở vậy đó. He's just like a flower blooming at a
late age, già cụ như vậy mà bây giờ đang nở, hoa đang nở. He's old and yet he's blossoming like a bud. Lớn tuổi như vậy mà đang nở, hoa đang khai nở như còn hồi xuân vậy đó. So you know, it's funny that he had heart surgery how long ago? Thật ra mới mổ tim bao lâu? 2008, December 2008, năm 2008 thì ông Tám mổ tim. And so he's, you know, once you have heart surgery, it goes downhill from there. Một khi quý vị biết không, mà mổ tim rồi đó, là nó tụt dốc, nó xuống dốc, không thể nào nó tiến bộ được nữa. Your body starts breaking down. Cơ thể nó bắt đầu nó bể, nó gãy. Giao với giao lại. Giao hả? Xia. How? Tell her that if she could come a little bit early on Wednesday, around after, you know, like after she's done with breakfast, maybe she could come and help us clean the altars and stuff. Okay. Cha. 可以吗？可以哈。不是，要炸这个佛坛。Okay. Okay, 8 o'clock. After she's done with breakfast. Whenever she's done, after she's done with breakfast, she should come. Okay. So the ceremony for Tam will be around 9:15 to 9:30. Cái lễ sẽ có cử hành lúc 9:15 đến 9:30. Because his group from San Jose is coming, 18 of them. Có như 18 người từ San Jose lái xe tới để mà tham dự, ủng hộ cho ông Tam. Anyway, going back to the point, after you have heart surgery, it goes downhill, your health goes downhill because you're on medication. And so medication only prolongs your life but creates more problems for you. So it's no good. Anh quý vị biết sau khi mà mổ tim rồi đó là nó tụt dốc là tại vì bắt đầu phải uống thuốc mỗi ngày. Thì uống thuốc như vậy thì nó duy trì cuộc sống, mạng sống, nhưng nó bắt đầu nó tạo thêm cái bệnh khác. Chẳng hạn như uống thuốc như vậy nó có mấy cái chất cặn nó bắt đầu nó ở trong cơ thể mình, rồi từ từ nó sẽ tạo cái vấn đề khác nữa. Dạng gan bắt đầu nó hư nặng hơn. So what happens is that with all the medication, it's good, it prolongs your life. But on the other hand, it has residues, toxic residues, and the residuals will accumulate in the body and cause more problems. Definitely, you're going to have liver problems after surgery, heart surgery, and so since 2008, you know, his health has been certainly is not improving. Thành từ 2008 tới bây giờ là 5 năm rồi, sức khỏe đâu có tăng trưởng đâu. It gets weaker, and yet for the last 6 months, his health has been improving. Thì 6 tháng vừa rồi thì sức khỏe ông này tiến bộ. And not only that, he's parallel with his increase in samadhi power. Là tới tham dự từ 6 tháng vừa rồi là 2 cái thiền thất, thành ra sức khỏe nó tăng trưởng, định lực nó tăng trưởng. And his công phu is pretty good. Công phu bây giờ khá lắm, rất là khá. That's pretty fast not bad for an old man. Khá, rất là khá đối với người mà lớn tuổi mà tu ít như vậy, là tiến bộ rất là khá. In fact, he told me yesterday, ông nói với thầy viết, cái vị tưởng tượng chứ coi, just think about it. Every day he used to have to take some medication for his heart. Thì ông nói đó, ông Tám nói là mỗi ngày là phải uống cái thuốc, mỗi ngày là mỗi tuần. Every day he
he has to take some kind of medication to avoid blood clots. Am I correct? Để cho máu nó không bị đọng lại, đúng không? Để cho cái loại thuốc này, người sau khi mà bệnh tim đó, thường ta phải uống cái thuốc để cho máu nó loãng đi, nó không đông quá, nó không có đặc quá. Okay, so that means every day you have to take that thing in, and that has residues. Mỗi ngày phải uống như vậy. And từ hơn 1 tháng phải không? So he the last chance từ cái thiền thất vừa rồi đó, tháng vừa rồi đó, hơn cả tháng rồi á, ông mới nói là tại vì mình tu thiền, ông không cần uống thuốc, right? So he decided not to take the medication daily, mỗi ngày không uống nữa. Okay. Oh, okay. So he said, no, he's been taking 3 kinds of medication. Cần thầy đính chính lại 3 cái loại thuốc. Thuốc thứ nhất á, là thuốc điều chỉnh cái nhịp tim cho nó đập đều đều. Thứ nhì là thuốc loãng máu. Thứ ba là thuốc xuống cholesterol. Okay. So the 3 kind of medication he's been taking is that number 1 is to regulate the heartbeat, for regular heartbeat. Number 2, for avoid blood clots. Number 3, the cholesterol. The medication to reduce cholesterol. So the last month and a half, he has not been taking the cholesterol medication. Cái biết không? Thành cái thuốc mà bớt cholesterol đó là ông ngừng thuốc hơn 1 năm rồi. In fact, I know one of my relatives who has high cholesterol. Actually, it's quite common, and she has been taking cholesterol medication for many years now. Đó là cái người này, cái người quen này, người thân nhân này, người ta uống thuốc cholesterol đã lâu năm rồi. Okay, và there's no way the Eastern medicine or Western medicine has anything at all that help her. She has to take a medication into the rest of her life. Cái người này phải uống thuốc cho tới khi mà chết luôn, không cách nào ngừng được hết, không thôi sẽ rất nguy hiểm. Okay, and this is to prevent heart diseases. Okay, and they don't realize this has problems. Quý vị biết không? Hiện bây giờ cái uống thuốc cholesterol nó ngăn ngừa cái bệnh tim, nhưng điều nó sẽ tạo vấn đề khác nữa. So what happened? Để thầy nói tiếp kể tiếp cho quý vị nghe. So let me continue the story so that you understand. So Tam here has not been taking any cholesterol pills for the last month and a half. Cả khoảng chừng đại vào chùa rồi, thành ăn chay. Mà tu luyện nữa, tu thiền nữa, thành ra ông quyết định là không uống thuốc cholesterol, uống 2 cái loại thuốc kia thôi. So he decided not to take cholesterol pills anymore for the last month and a half, and he has no problems. Mà không có vấn đề gì hết đó. At least we don't think there's any problem. And so last week, right? Tuần trước, last week he decided to take 1 pill. Tuần vừa rồi á, ông quyết định là nhớ sức lại nó 5 tháng rưỡi mình không uống, chắc bây giờ mình luyện công phu luyện bớt lại, thành bây giờ bắt đầu uống lại đi. So he took 1 pill of the cholesterol, and what happened? Uống 1 viên rồi sao? So he took a pill, anti-cholesterol pill, before he went to bed, and then half an hour later, it started itching. Ngứa chỗ nào? So he has his body, his entire body is itching. Lúc bắt đầu từ ngứa được bao lâu? So he started itching from 10 p.m. to midnight. Uống thuốc cholesterol đó nha. This is, remember, folks, this is cholesterol pills that he took. He started itching. His entire body started itching. Rồi chừng nó hết ngứa không?
Hết ngứa luôn. And then so he got up. Okay, this is part of the story. Yesterday you heard the story about Laura Lena meditating and taking care of her cough. Ngày hôm qua đó, quý vị nghe ngày hôm qua kể chuyện thiền á, kể có cái cô em bé 10 tuổi mà bị ho 2 tiếng đồng hồ, ho nặng nề lắm. Xong bà mẹ khuyên là ngồi tréo xếp chân, niệm Phật cái hết ho ngay lập tức, nhập định luôn nữa. So yesterday you heard the story of Laura Lena coughing violently, and then her mother told her to meditate, and she did, and the coughing stopped right away. Yeah. So you see, and then today you hear about Tam's meditation. Ngày hôm nay cũng vậy. Ông Tám là khi mà ngứa như vậy đó, ông xếp bằng còn chừng bao lâu? So he crossed his legs for 15-20 minutes, and the itching stopped. So the itching was reduced, so he lay down and he slept. And so you see, let me explain to you. Muốn thầy giảng nghĩa, chứ biết tại sao không? Would you like to know why? 你要不要知道？要啊，好。What happened is that the cholesterol pill has toxins that his body rejected. Đó là tại vì cái thuốc cholesterol đó nó có những cái độc tố mà cơ thể ông không chấp nhận. See, that's expressing my point to you. Đó cái ý thầy nói như vậy đó. Khi uống thuốc mà nó ngừa bớt cholesterol như vậy, nó có những cái độc tố khác mà nó tạo ra. Okay. So what happened is there was cholesterol pills. This is for you, all of you out there who are taking cholesterol pills. Be aware of this. It helps reduce your cholesterol, but also produces toxins. Cái thuốc uống cholesterol nó bớt cholesterol, nhưng đều nó tạo những cái độc tố khác trong cơ thể quý vị đó. You see, when I sent my relative to a good Eastern medicine doctor lúc thầy gửi cái người thân nhân đó tới cái ông thầy thuốc đông y đó, thì ông nói là thôi sẽ có sao đâu, vì kêu uống thuốc được, thì đâu có gì đâu mà hại đâu. So that Eastern medicine doctor told her, what's a big deal? If you take medication, or cholesterol medication for the rest of your life, it should be okay. It's no problem. Thì ông thầy đông y ông mới nói với bà là kể uống thuốc cholesterol có sao đâu, thì uống suốt đời nó cũng vậy thôi, đâu có sao đâu, không có gì hại đâu. And I always maintain that these medication has toxins. So thầy nói những cái loại thuốc đó nó có những chất độc tố trong người. Thì đây ngày hôm nay là chứng minh để cho quý vị thấy đó. So Tom's case proved my point. The medication has toxins. Rõ ràng là khi mà uống thuốc vào như vậy đó, okay, thì tại vì ông này không có công phu. What happened is that unlike that woman who has no công phu, cái người bà con đó, người ta không có công phu, ta uống thuốc độc vào, ta không làm gì được. There's nothing she can do. Okay? But this guy he has some công phu. Ông Tám ngược lại là có công phu. Thành khi nó vào như vậy thì cái công phu ông á là nó tống cái độc tố ra. So what happened, he has enough công phu, more so than before. Tại đã uống thuốc là mấy năm trời rồi phải không? He has been taking this medication for 5 years now. Okay? Đã uống thuốc này đã 5 năm trời rồi. Chỉ mới đây công phu nó mạnh, đủ sức mạnh để mới phát giác ra được cái độc tố trong người và đang tống cái độc tố ra ngay lập tức. So what happened is công phu is high enough now to recognize the presence of toxins in his body with that one pill of medication. Một cái viên thuốc đó thôi nó có độc tố nhiều như vậy đó. Đến độ mà cả người đúng không? That his entire body is itching. That's how toxic it is. Quý vị tưởng tượng như vậy. Nó độc như vậy đó. Một cái viên thôi nó ngứa cả người luôn.
Những người công phu ít thấp không thấy được cái đó. So you low people kung fu, you people with low kung fu, you cannot tell. Công phu quý vị thấp không biết được, không phát giác được, không làm gì được hết đó. Okay. Còn công phu này cao, his kung fu is among my disciples, is higher among my disciples. Công phu là cái hàng thứ nhì trong hàng đệ tử Phật của thầy. Thành ra ông với cái trình độ đó, cái độc tố nó vào cơ thể nó đẩy ra ngay lập tức. So what happened is when the toxins come in, his body discovered and fought it, and that's why the itching. Cái ngứa đó là cái với người công phu người ta thấy được cái độc tố trong người nó đang đẩy nó ra, trục nó ra. So what happened is that with high level kung fu people, the toxins come in, the body rejects it and push it out. Okay, nó ngứa. That's what the itching. Mm-hmm. Thì năm rồi thầy mở tiền thấp thì con bị túm, cho nên cho ông doctor ông phải đổi cho uống thuốc cũ. Thì nó ra cái toxic là cái gan con nó tiếp là cái toxic mà con chịu không nổi, não không chịu chữa, cái con còn lan tiếp không chịu chữa, cái con làm dữ lên thì nó cho thử máu là cái toxic hơn cái gan ảnh hưởng quá nặng đi, người toàn người nó đau nhất. Thì sau bác sĩ nó kêu tốt thì mới dùng trở lại cái thuốc con đang dùng bây giờ. So what happened is, let me clarify for you. This is important for the people with heart problems. He says that last year, this is 2 years ago, right? 2 năm rưỡi, 2.5 years ago, when during the December Chanchi, 1 week Chanchi we have, he was planning on attend, but then the doctor changed his cholesterol medication from the old one to the new one, right? Which is supposed to be more effective. What happened is that it was so bad that it has very bad effects on his liver. His body is aching and hurting all the time. So he complained to the doctor for a long time, and so during that period, during the Chanchi, he was so sick he couldn't even attend. So the doctor reverted back to the old medication. That's the one he's taking right now. Ta nghe rõ không? Là đổi thuốc lại. Năm ngoái, 2 năm trước là đổi thuốc cholesterol mà loại mạnh, loại tốt hơn thì nó có side effect nặng quá, thành phải đổi lại cái thuốc cũ này. 2 năm rưỡi đó. Okay? And so see again, the Eastern medicine people would tell you right away that it has effects on the liver. Thành quý vị biết không? Cái người bên Đông y, ta nghe cái chuyện mà mổ tim, ta biết ngay lập tức là cái gan nó sẽ bị ảnh hưởng. Ta uống thuốc này nó còn hại thêm cái gan nữa. So this tells you that after all this heart medication, it also has negative effects on the liver as well. So they found out that the new cholesterol medication was actually very bad for the liver. From 2 different doctors who examined him and conducted the tests, and so they switched back to this medication, and those problems disappear, right? Rồi bởi vì mới đổi lại cái thuốc này 2 năm trước thì cái gan nó bớt bệnh, người nó bớt bệnh. But they don't realize, they still didn't realize with this medication it's very bad for your liver as well. Họ cũng không biết, it's just not as bad, that's all. Thì người ta không biết rằng cái thuốc đó nó có hại cho cái gan. Nó không hại như cái loại thuốc kia, như thì vẫn có hại như thường. And now his kung fu is high enough to be able to do something about it. Bây giờ kung fu nó có đủ sức rồi để mà có thể đối phó với vấn đề đó. Thành nó trục cái độc tố ra ngay. So what happened is kung fu is high enough that he's able to push it out. Okay? Chuyện thứ nhất, that's what happened last week.
Okay, đó là tuần vừa rồi nó xảy ra. Okay, and then when he meditated, nó ngứa tại cơ thể nó đang đẩy cái chất độc ra. What happened is itching is from his kung fu, his body rejecting it, pushing it out. Okay, understand? And then he crossed his legs and meditated. Rồi mới xếp bằng lại niệm Phật hả? So he crossed his legs and meditated, and 10-15 minutes, and the itching went away. Was drastically reduced. Ngồi thiền 15-20 phút thì cái ngứa nó bớt nhiều đó, thành có thể ngủ được. Okay. So what does it mean? Nghĩa là sao? Cái công phu á, nó phá luôn cái độc tố trong người luôn. So what happened is when he meditated, his skill was strong enough to zap out most of the toxins from the body. That's why he stopped itching. It didn't itch as badly. Khi mà có nghĩa là cái công phu ông đủ sức để khi mà ngồi thiền, sắp xếp bằng ngồi thiền lại như vậy, nó đủ sức để mà diệt những cái độc tố luôn đó, thành nó bớt ngứa ngay lập tức. You see? You hiểu chưa? That's what happened. So cái công phu cái vị tu nó quan trọng. So what happened is your công phu makes a difference. Công phu càng ngày càng cao thì càng ngày cái sức khỏe nó càng tăng trưởng. The more kung fu you have, the more your health will improve. So that's why you look at him now, you see he's a much healthier man. Bây giờ quý vị nhìn ông Tám, I will tell you he's much healthier than the day he came to the Chanchi a month and a half ago. Thầy nói quý vị nghe đó, ông này sức khỏe ông tăng trưởng nhiều không thể tưởng tượng đó, nhiều hơn là 1 tháng rưỡi vừa rồi, tháng rưỡi trước. Okay. So anyway, so I will continue to put him on a faster track so that he can continue to improve, his health will continue to improve. Nên thầy sẽ dự định sẽ tiếp tục để cho ông qua cái chương trình nó lẹ hơn một tí. Tại lớn tuổi mà sức khỏe yếu, để mà sức khỏe càng ngày càng tăng trưởng. Okay. All right. Any questions? The point I'm conveying to you is that cultivation makes a difference. Thầy nói cái quý vị nghe, cái tu hành nó quan trọng lắm. Especially if you are sick and you are able to cultivate heart, and then your health, you still have a chance. Thầy nói quý vị nghe, nếu quý vị sức khỏe đang yếu đó, lớn tuổi mà sức khỏe càng ngày nó càng yếu, mà còn có đủ sức mà tu, nên tu đi. Thì trước khi mà nó còn sức tu nên tu đi. Trước khi mà đợi nó trễ rồi, lúc đó ông tu được là vô phương cứu chữa. If you're still able to cultivate, you're still able to meditate, bow to the Buddha, ngồi niệm Phật đi, ngồi thiền đi, ngồi lại Phật đi. Because you have to work hard before it's too late, before you can't do anything about it. Okay? All right. Any questions or comments? Có chiến thắc mắc gì không? You know, you in the Xian Jie, that's another video you can make of him as well, explaining that what happened. It really, the Chan skills, his is much higher than Lower Lena. That's why he's able to handle the medication skills. And it's very interesting because the cholesterol reduction pill has toxins for your body. That's right there. And low-level people have no way of knowing. It's only high-level people would understand. And we are able to do something about it. Okay? That's important. So we have an example of low-level people, low-level Chan skills and high-level Chan skills. They handle different kinds of problems. This is much more difficult because he has toxins. He needs to get rid of the poison from the body.
Quý vị thấy hai cái trình độ khác nhau. Ngày hôm qua kể chuyện một cái cô em bé 10 tuổi là ho, ở cái trình độ đó là cái bình nó còn nhẹ. Ok, thì cô từ trình độ cô thấp nhưng mà cô vẫn tự chữa đấy được. Còn trình độ này cũng cao hơn, mới có thể có đủ sức để mà trừ cái độc, rồi trục cái độc ra. Ok, cái độc này là cái loại độc mà độc tương đối nó nhẹ, thành ra trục nó khó hơn. Relatively speaking, you have to say that the cholesterol pills and cholesterol medication is the toxin level pretty low, but it is high for high skill level. Cái độc tố trong cái thuốc mà cholesterol đó tương đối nó thấp, nhưng mà đối với cái người công phu cao nó vẫn là độc như thế, nó tống ra ngay. Understand? Hiểu không? Okay. The toxin level is pretty low. That's why, but still his body rejects it. Okay? Questions or comments? Có kiến thắc mắc gì không? Okay, if not, then that's we end here and take a break and then come back in 5 minutes and do the lunch ceremony. Nếu không thì chúng ta ngừng lại ở đây, nghỉ 5-10 phút, xong trở lại cúng ngọ. Okay. Hồi hướng công đức, trang 51. Transference of merit and virtue, page 51. Niệm Phật gồm tơ su sân hờ biến sơ phu chế với xiang phu yên chân ni chu chung sân su Wow, Vô Trà Sư Phạn Sa Sư Y Chế Phổ Y Chế Bồ Sa Mô Hơ Sa